Sếp chê lương tôi cao, liền cắt giảm lương tôi, ép tôi tự cút đi, rồi sắp xếp cho em rể của mình cướp đoạt thành của lao động của tôi, mang lại lợi nhuận hàng chục triệu. Tôi không cãi không ầm ĩ, trực tiếp rời đi. Tới khi gặp lại công ty của anh ta, giờ đã đối mặt với nguy cơ phá sản. Cúi đầu cúi cổ đi khắp nơi xin đầu tư. Trần Phàm công ty kinh doanh khó khăn, cần tối ưu hóa cơ cấu nhân sự, quyết định điều chỉnh lương cho cậu. Đến bước này, công ty cũng không muốn. Nếu cậu không thể chấp nhận, có thể tìm việc khác. Tôi ngẩn người ra mới thức tỉnh. Sếp đang dùng tâm huyết để đuổi tôi đi, nhưng nói gì về tình trạng kinh doanh khó khăn đều là lời bịp bợm. Năm nay sản phẩm tôi nghiên cứu bán rất chạy, doanh thu tăng trưởng nhiều hơn so với năm ngoái. Anh ta chỉ thấy lương của tôi cao thôi. Những năm qua tôi cùng với công ty trưởng thành, tôi cũng là trụ cột của công ty rồi. Bây giờ công ty đi vào quỹ đạo, sếp lại đối xử với tôi như vậy, làm người ta rất thất vọng. Nhưng vì tinh thần có đầu có cuối, tôi vẫn nhắc nhở sếp. Hệ thống phần mềm của tập đoàn sắp nghiệm thu rồi. Tôi có nên đợi sau khi hệ thống online và bàn giao mới xong đi không? Không cần, dự án này có người theo dõi. Cậu không cần phải lo. Lòng tôi càng lạnh hơn, dự án này theo suốt 1 năm. Thức khuya không biết dụng bao nhiêu tóc. Xét nghiệm thu dự án rồi. Lúc này thay tôi. Rõ ràng là không muốn trả hoa hồng cho tôi. Tiền hoa hồng gần 100.000 lại không có. Tôi tức giận đến run người, nói lạnh lùng, hoa hồng của năm ngoái chưa được trả. Còn tiền bồi thường sa thải. Những thứ đó trả đầy đủ thì tôi đi. Sếp giấu ánh mắt sau cặp kính. Trần Phàm à, công ty bây giờ không có tiền, tài khoản sạch bong như gương mặt. Cậu xem hoa hồng gì đó hay là thôi đi. Tôi cười khổ, đầu năm, sếp còn lấy tiền của công ty mua trước một căn biệt thự độc lập. Tháng trước còn cùng với bà chủ đi du lịch châu Phi mua sắm. Làm sao có thể không có tiền được, nói đến hoa hồng thì lại muốn quỵt. Nói chung là tôi chỉ báo cậu chuyển vị trí và giảm lương. Nếu cậu tự động thôi việc, thì không có tiền bồi thường. Tôi sắp tức điên lên. Anh ta đổi người phụ trách dự án lấy hoa hồng của tôi. Năm nay, hoa hồng năm ngoái chưa được trả cũng muốn quỵt. Bây giờ còn muốn tôi tự động nghỉ việc, tiết kiệm thêm tiền bồi thường. Anh ta tính toán rất kỹ. Muốn tôi tự động từ bỏ mấy trăm nghìn này. Thật sự coi tôi như thằng ngốc. Tôi tức giận trong lòng. Thật muốn lập tức cút đi. Nhưng nghĩ đến tiền thế chấp nhà, tiền thế chấp xe, còn con gái sắp vào mẫu giáo, vẫn cố nén giận ép ra một câu từ kẽ răng. Vậy tôi đợi đến khi công ty có tiền, trả hoa hồng rồi mới đi. Tôi trở về văn phòng của mình. Trong đó có một người đàn ông lạ, nghe nói là em rể của sếp. Sau này văn phòng của tôi là của anh ta. Sếp đi vào, nhìn tôi cười khẩy. Trần Phàm, sau này cậu làm việc ở chỗ kia đi. Ngón tay anh ta chỉ vào vị trí làm việc ở góc phòng, không chỉ nhỏ mà còn sát bên máy nước và nhà vệ sinh. Một vài đồng nghiệp đã dọn đồ đạc cá nhân của tôi, gói gọn gàng. Tôi lặng lẽ ôm thùng cắt tông đến vị trí làm việc mới. Mọi người đều ở đây. Vậy tôi tuyên bố một việc. Từ hôm nay, giám đốc nghiên cứu và phát triển là đồng nghiệp mới. Nhiệm Vĩ, nhiệm giám đốc là nhân tài 10 cao cấp về từ nước ngoài. Tôi tin rằng dưới sự lãnh đạo của cậu ấy, bộ phận Anh và D của chúng ta sẽ tiếp tục tạo nên kỳ tích. Vỗ tay nhiệt tình nào. Có đồng nghiệp hỏi, thế còn giám đốc Trần? Sếp liếc nhìn tôi nói bâng quơ. Lão Trần không còn đảm nhiệm chức vụ giám đốc nghiên cứu và phát triển của công ty nữa, điều chỉnh lại thành lập trình viên bình thường. Lão Trần, cậu bàn giao công việc hiện tại cho nhiệm giám đốc, đặc biệt là dự án của tập đoàn. Sau này, dự án này do nhiệm giám đốc toàn quyền chịu trách nhiệm, cậu không cần phải quản nữa. Học trò của tôi, Hà Bân, thấy tôi không lên tiếng, hỏi sếp. Dự án của tập đoàn là do Trần giám đốc làm nên. Ngày mai nghiệm thu rồi. Lúc này chuyển giao cho nhiệm giám đốc, có hơi không phù hợp không? Tiếc là sếp không phải là người làm kỹ thuật, không để tâm đến chuyện này. Ngược lại còn vẫy vẫy tay nói, nhiệm giám đốc là chuyên gia kỹ thuật về từ nước ngoài. Không có việc gì mà cậu ấy không làm được. Toàn bộ dự án kế hoạch cậu ấy toàn quyền chịu trách nhiệm. Các cậu yên tâm. Tôi thấy Hà Bân muốn lên tiếng, nhanh chóng gửi cho anh ta một cái nháy mắt, bảo anh ta không nên nói nữa. Nhiệm Vĩ lúc này cũng hắng họng, bắt đầu bài phát biểu nhậm chức của mình. Vừa rồi tôi đã xem qua các dự án trước đây. Sản phẩm đã được sự công nhận cao, hiệu quả thực thì thấp. Chất lượng dịch vụ cũng cần cải thiện. Tuy nhiên, so sánh với những dự án mà tôi đã làm ở nước ngoài, những dự án này đều là dự án nhỏ rất đơn giản. Tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách làm. Nói rất nhiều. Chẳng qua là nói về kinh nghiệm và năng lực của anh ta. Như thế nào? Hy vọng mọi người sẽ hợp tác tốt với anh ta. Thì anh ta sẽ giúp mọi người mua nhà mua xe. Nói thật là cái bánh dẻo này quá già. Tôi cảm thấy rất ghê tởm. Sau họp, Nghiêm Vĩ dẫn một vài người đến. Mọi người thay máy tính của lão Trần đi. Lập trình viên bình thường không cần dùng máy tính tốt như vậy. Mọi người cũng mở máy tính của anh ta ra, xem cậu ta có làm việc riêng không. Nếu tôi phát hiện ra bí mật gì, hi hi, thì cậu trở đi tù đi. Tôi nhìn anh ta vẻ mặt đắc thắng, cười lạnh lùng. Nam giám đốc có phải là điên không? Tôi làm việc làm sao có thời gian làm việc riêng. Hoa hồng năm ngoái mọi người đều được trả, chỉ còn tôi thôi. Làm sao tôi không thể đòi hoa hồng của sếp? Anh ta hừ một tiếng. Sao cậu không biết biết ơn? Người ta tốt nghiệp không lấy lương, đều muốn đến công ty chúng ta học hỏi. Còn cậu thì sao? Lương cao như vậy,
còn muốn hoa hồng tiền thưởng. Dự án đơn giản như vậy, làm như chính mình giỏi lắm. Quản lý dự án chẳng qua là chỉ huy người khác làm việc. Ai cũng biết mà. Nếu tôi đến sớm hơn 2 năm ở bộ phận nghiên cứu và phát triển, chắc chắn sẽ không như hiện tại. Công ty cũng sẽ lên sàn chứng khoán sớm cũng hơn. Không xem xét mình có bằng cấp gì, chiến chỗ ngồi không làm việc. Những người khác trong văn phòng nghe anh ta nói thế, lập tức xôn xao. Những năm qua, thành tích làm việc của tôi mọi người đều nhìn thấy, nhưng chỉ với vài câu nói này đã xóa sạch. Tôi tức giận đến nổi toàn thân run lên, nói không ra lời. Anh ta rất đắc thẳng nhìn quanh mọi người. Mọi người hay cố gắng làm việc, ai lười biếng trong giờ làm việc sẽ bị cắt lương, thậm chí sa thải. Tôi cười lạnh. Ngày mai sẽ tiến hành nghiệm thu dự án của tập đoàn. Nhiều nước có quan trọng, không có tôi ở đó, chắc chắn là không ổn. Có người tự cho mình là giỏi, nghĩ rằng quản lý dự án chỉ là ra lệnh cho người khác, thì tôi sẽ xem anh ta làm sao mà xoay sở. Quả nhiên, không lâu sau, Nhiệm Vĩ bước ra khỏi văn phòng, tức giận đi tìm tôi. Trân Phàm, dự án của tập đoàn trước đây cậu làm thế nào? Tài liệu quá phức tạp, cậu đến đây giải thích từ đầu đến cuối cho tôi. Tôi bó tay luôn, ngay cả tài liệu bàn giao cũng không hiểu. Trình độ của thằng này có lẽ còn thua cả nhân viên bình thường. Còn gì là chuyên gia về từ nước ngoài? Tôi từ từ trả lời. Xin lỗi Nhiệm giám đốc, bây giờ tôi là lập trình viên bình thường, chỉ có thể viết code, công việc của anh tôi không thể hỗ trợ. Tôi chuyển ánh mắt về màn hình. Ngón trỏ nhanh nhẹn gõ code trên bàn phím. Anh ta lúc này trợn mắt. Sao không thể hỗ trợ? Sếp bảo cậu phải hỗ trợ tôi. Nhiệm giám đốc, tất cả những gì cần bàn giao, tôi đều bàn giao cho anh rồi, anh còn tịch thu máy tính của tôi. Nếu tài liệu bàn giao có vấn đề thì tôi sẽ sửa. Nhưng nếu anh không hiểu quy trình kinh doanh của khách hàng, thì thật sự tôi không thể làm gì. Cậu có ý gì? Không chấp hành lệnh à? Anh ta nói lạnh lùng. Bảo cậu hỗ trợ công việc cậu lại cự tuyệt. Làm được thì làm không được thì cút. Xung quanh một mảnh im lặng, chỉ có thể nghe thấy tiếng chim hót. Tôi cười, Nhiệm giám đốc, bây giờ tôi không phải là người trong nhóm dự án, công việc gì chứ? Anh muốn tôi cút? Được chứ, anh để sếp trả hoa hồng năm ngoái và tiền bồi thường cho tôi sẽ lập tức rời đi. Ông đúng rồi, theo luật lao động, tiền bồi thường của tôi là tính theo ăn. Anh ta mất màu mặt. Tôi cố tình câu kéo. Nhiệm giám đốc, anh bảo tôi làm việc của giám đốc với lương của lập trình viên, bình thường làm việc của anh. Vậy hoa hồng của người phụ trách dự án anh chia cho tôi bao nhiêu? Anh ta mặt đỏ ửng. Giọng nói cũng yếu đi. Nhiều tài liệu như vậy, tôi xem từng cái phải xem đến khi nào? Tôi thật sự bó tay. Thở dài một cái. Nhiệm giám đốc không phải là nói đây là dự án nhỏ sao? Hơn nữa tôi giúp anh, vậy số điểm của tôi thì sao? Anh lấy hoa hồng, tôi bị cắt lương, anh có xấu hổ không? Hư đừng tưởng không có cậu là tôi không thể làm được. Nhóm dự án của tập đoàn, tối nay toàn bộ ở lại làm việc thêm. Văn phòng lập tức tràn ngập tiếng than vãn. Tôi không còn là thành viên nhóm dự án nữa. Vui vẻ lời biếng tan làm đúng giờ. Các bạn thân yêu đang xem video này, bất kể hiện tại bạn đang ở hoàn cảnh nào, có thể xem được video này chứng tỏ bạn sắp lên bờ rồi. Hãy tin dữ liệu lớn sẽ không sai. Hãy để lại một câu lên bờ rồi, chắc chắn bạn sẽ gặp nhiều may mắn trong mùa này. Có cái gì đấy. Ngày hôm sau tôi bước vào văn phòng. Các đồng nghiệp trong bộ phận nghiên cứu và phát triển thực sự đang ngủ trên vị trí làm việc. Nhìn thấy tôi, hai bên như gặp người cứu mạng mà lao về phía tôi. Thầy đến rồi. Tối qua sao liên lạc không được với thầy? Chúng tôi đã làm gì? Nhiệm giám đốc bảo chúng tôi làm việc thêm, không cho về nhà. Tôi cười. Nhiệm giám đốc là người tài năng về từ nước ngoài, có anh ấy thì chắc chắn là ổn. Nghe tôi nói vậy, trên mặt các đồng nghiệp hiện lên nụ cười đắng cay. Sếp tức giận lao về phía tôi. Trân Phàm, tôi đã nhắn tin trong nhóm rồi. Sao cậu không trả lời? Tôi lấy điện thoại ra cho anh ta xem. Không có mà. Tôi thấy có nhóm nào nhắn gì đâu. Sếp ngẩn người, Hà Bân giải thích. Sếp, Nhiệm giám đốc tạo 10 nhóm làm việc của dự án, nhưng anh Trần không có trong nhóm. Sắc mặt của sếp như bị táo bón. Buổi sáng nghiệm thu làm sao mà lúng túng thế? Rốt cuộc là nút gỡ nào có vấn đề? Tôi giả vờ nhìn quanh rồi hỏi sếp. Anh đang hỏi tôi à? Dự án này không phải là tôi chịu trách nhiệm. Ai chịu trách nhiệm thì anh tìm ai đó. Liên quan gì đến tôi? Sếp cạn lời. Sắc mặt xanh lè bước vào văn phòng của Nhiệm Vĩ. Một lúc sau, sếp lại tức giận chạy ra tìm tôi. Cậu có bàn giao đàng hoàng với Nhiệm giám đốc không? Tôi lập tức mò lịch sử bàn giao với Nhiệm Vĩ. Tất cả tài liệu kỹ thuật không thiếu một cái nào, đều gửi cho anh ta hết. Nếu tài liệu có vấn đề, tôi chịu trách nhiệm. Những việc khác thì không thể đổ lỗi cho tôi được. Sếp tức giận đến nỗi dậm chân. Anh ta mới tới chưa quen việc. Là người cũ, cậu không thể giúp anh ta sao? Tôi bó tay, lấy dự án của tôi còn bảo tôi giúp anh ta. Sếp, tôi chỉ là lập trình viên bình thường. Tôi cũng có việc của mình phải làm. Thật sự không có thời gian rảnh giúp anh ta, muốn tôi giúp cũng được. Thôi thì tháng này tôi không lấy tiền thưởng, nhưng sếp anh phải trả hoa hồng của tôi cho tôi. Tôi sắp không có tiền ăn rồi. Sếp mắt nhìn tôi như phun lửa. Cậu tưởng không có dự án này, công ty sẽ phá sản à? Không muốn làm thì cút. Tôi không nghe theo anh ta, vẫn là câu nói ấy.
Trả hoa hồng và tiền bồi thường, tôi lập tức cút. Thầy biết không, nghiệm tổng ấy như thằng ngốc. Tài liệu kỹ thuật cũng không hiểu. Thật sự không biết có phải là người trong ngành không. Trong cuộc họp video với tập đoàn, còn cãi nhau với người ta. Dự án này mà hỏng, hoa hồng dự án của mọi người sẽ bị hủy. Chiều nay bộ phận tài chính trả lại tất cả hóa đơn, chi phí công tác của tôi. Lần này nói là không phù hợp với quy định của công ty, không bảo hiểm, không được bảo hiểm. Những hạng mục bảo hiểm này trước đây đều không có vấn đề. Số tiền cũng không vượt quá giới hạn của công ty, sao lại không phù hợp với quy định? Không cần phải nói, chắc chắn là sếp chỉ huy. Anh ta không chỉ muốn quy tiền bồi thường và hoa hồng của tôi, còn muốn tôi tự mình chịu trách nhiệm cho chi phí công tác. Sếp tính toán rất kỹ. Tôi cười lạnh cất hóa đơn đi. Trong lòng âm thầm ghi thêm một khoản nợ mới cho sếp. Cứ chờ xem, đến lúc đó nợ cũ nợ mới tính chung. Buổi nghiệm thu dự án hôm nay thảm hại. Nếu không thể thông qua, không chỉ tiền dự án giai đoạn sau không được thanh toán, tập đoàn đối tác còn đòi lại tiền cọc trước đó. Và theo điều khoản hợp đồng công ty phải bồi thường. Sếp tức giận đến mức sốc phun máu, trong phòng họp chửi bới om sòm. Toàn bộ công ty đều nghe thấy. Không lâu sau, Hà Bân chạy ra khỏi phòng họp tìm tôi. Thầy, dự án nghiệm thu không thành công. Chủ tịch tập đoàn đối tác mắng sếp và nghiệm tổng tế tác. Bắt buộc phải tìm thầy để kết nối, sếp bảo thầy vào phòng họp hỗ trợ. Tôi đang bận đây. Ngón tay gõ trên bàn phím. Không rời mông, nhưng điện thoại của sếp cũng gọi đến, không ngừng thúc giục. Tôi đi tới cửa phòng họp, nghe thấy tiếng của chủ tịch của tập đoàn đối tác. Truyền từ loa ra, vừa gấp vừa nhanh như bắn súng máy. Nhiệm Vĩ ngồi trước camera mặt ngơ ngác, không ngừng lau mồ hôi. Trước đó anh ta không hiểu tài liệu, lúc này chủ tịch nói về vấn đề quy trình. Tôi dám khẳng định anh ta cũng hoàn toàn không hiểu, đến khi phải trả lời câu hỏi. Anh ta lúng túng trước camera một lúc lâu, không nói ra lời. Buộc phải quay sang nhìn các đồng nghiệp. Các đồng nghiệp sợ bị lôi vào, đều cúi đầu không dám nhìn anh ta. Sếp đứng bên cạnh mặt đen như đít tồi. Có lẽ bây giờ anh ta đang hối hận rất nhiều. Tôi bước vào phòng họp. Tất cả mọi người đều nhìn về phía tôi. Tôi cười khẽ nói từ tốn. Sếp, anh tìm tôi có việc gì? Tôi đang bận viết code. Sếp nhìn thấy tôi như gặp người cứu mạng, mặt đỏ ửng lên. Cố gắng cười. Lão Trần à, dự án của tập đoàn vẫn là cậu quen thuộc hơn. Cậu đến nói chuyện với chủ tịch một chút đi. Tôi hiện lên vẻ mặt khó xử. Sếp, không phù hợp chứ. Tôi đã bàn giao xong rồi. Bây giờ dự án của tập đoàn do nhiệm giám đốc chịu trách nhiệm. Nhiệm Vĩ mặt đỏ lên lại nói không ra lời. Sếp cười nhẹ. Nhiệm giám đốc mới tới, chưa quen với chi tiết của dự án. Trần Phàm, cậu nói chuyện với chủ tịch một lúc đi. Tôi hiện lên vẻ mặt khó xử. Sếp, việc của tôi còn chưa làm xong. Nếu tháng này không hoàn thành, anh lại không trả tiền, tôi phải làm sao? Lấy hoa hồng dự án trước đó của cậu. Thì cả tôi đã đuyết TV, bây giờ chắc là bị mắc kẹt ở khâu thanh toán. Tôi sẽ đi thúc giục. Ngày mai sẽ về tài khoản của cậu. Nghe anh ta nói vậy, tôi bước vào giữa phòng họp, nói chuyện với tập đoàn về dự án này. Tôi rõ như lòng bàn tay, bên kia có thể hỏi gì, tôi đều đã chuẩn bị sẵn, không lỗ hổng nào trả lời từng cái, và cũng tiện sắp xếp luôn. Trong nhóm dự án, ai theo dõi, ai kiểm tra, ai nộp báo cáo. Hôm nay chỉ nghiệm thu được một module. Tiếp theo còn nhiều module khác cần nghiệm thu. Chủ tịch cuối cùng cũng hài lòng. Còn nói là sau này dự án này chỉ liên hệ với tôi. Kết thúc cuộc họp video, tôi cười hỏi nhiệm giám đốc. Hôm nay vấn đề đều đã được giải quyết, ngày mai tôi còn rất nhiều việc khác phải làm. Anh đừng tìm tôi nữa được không? Anh ta bây giờ đã mồ hôi nhễ nhại. Não bộ bị treo nói không ra lời. Thấy anh ta cứng họng, tôi áp lên một cú chốt. Lúc nãy chủ tịch nói rồi, rất không hài lòng với việc kết nối lần này. Nếu nghiệm thu không đạt chuẩn sẽ hủy bỏ hợp tác, còn phải kiện theo hợp đồng. Sếp lập tức hoảng sợ. Gần 40% doanh thu của công ty là do dự án của tập đoàn này. Nếu mất khách hàng này thì công ty sẽ mất lỗ rất nhiều. Không chỉ thế, nếu thực sự hủy bỏ hợp tác, công ty không chỉ phải trả lại tiền cọc trước đó, còn phải bồi thường theo số tiền ghi trong hợp đồng. Không phải là con số nhỏ. Sếp mặt mỉm cười vỗ vai tôi. Dự án này cậu tiếp tục chịu trách nhiệm đi. Nhanh chóng nắm lấy thời gian, để họ nghiệm thu thông qua, thanh toán tiền cho chúng ta. Như vậy mọi người mới nhận được hoa hồng. Tôi hiện lên vẻ mặt khó xử. Sếp đừng nói đến dự án này nữa. Dự án năm ngoái, hoa hồng của mọi người đều được trả hết rồi. Chỉ còn riêng tôi chưa được. Tôi sắp không có tiền ăn rồi. Sếp thịt mỡ trên mặt rung rung, nhanh chóng giả vờ giận dữ. Hoa hồng tôi đã duyệt rồi. Chắc chắn là bộ phận tài chính làm việc chậm trễ. Lũ người này cả ngày làm gì? Chỉ biết lấy lương không làm việc. Bây giờ tôi sẽ đi bảo họ mau chuyển tiền cho cậu. Đây là hóa đơn chi phí công tác của tôi. Lần này bộ phận tài chính nói không phù hợp với quy định, không cho tôi bảo hiểm. Anh mang đi cho họ xem. Nếu không có vấn đề thì chuyển tiền cùng lúc luôn. Sếp cầm hóa đơn, nhìn chằm chằm vào tôi. Trước đây,
Trong công ty ai dám nói chuyện với anh ta như vậy, nhưng nhìn nụ cười hiền lành của tôi. Trên mặt anh ta lên màu tím. Lâu mới ép ra một chữ được từ kẽ răng. Sếp tự mình ra tay. Quả thật nhanh. Không lâu sau nhận được tin nhắn trên điện thoại. Hoa hồng và tiền bảo hiểm đều về tài khoản vào rồi. khoảng 200.000. Tâm trạng tôi rất tốt, sự ức chế trong lòng cũng tan biến. Quan trọng hơn là nhận được tiền, cuối cùng cũng thoát khỏi nỗi uất ức. Lão Trần, cậu bị sa thải. Ngày mai cậu không cần đến công ty làm việc nữa. Sếp, vượt xong rồi giúp cậu. Trong lúc tôi vừa giúp công ty ký hợp đồng 20 triệu, để không phải trả hoa hồng cho tôi. Thực sự là sa thải tôi, nhưng ngạc nhiên là anh ta rất sẵn lòng trả tiền bồi thường. Nhưng tôi biết tính cách của sếp, không thể nào sẵn lòng như vậy, chắc chắn là có âm mưu gì đó. Quả nhiên, tôi mới đi làm ở công ty mới được một thời gian ngắn thì nhận được cuộc gọi của học trò. Nói là sếp muốn kiện tôi 6 phạm hợp đồng bảo mật. Lúc tôi vào làm, tôi đã ký hợp đồng bảo mật với công ty. Yêu cầu trong vòng 3 năm sau khi nghỉ việc, không được làm công việc cạnh tranh với công ty cũ. Không biết họ điều tra thế nào. Lại nói là tôi đang làm việc ở công ty đối thủ, sẵn sàng kiện tôi. 2 ngày sau, tôi nhận được thư từ luật sư. Trong thư khiển trách tôi không tuân thủ quy định bảo mật, gây thiệt hại sâu công ty cũ, vân vân. Sếp yêu cầu tôi trả lại tiền bồi thường nghỉ việc và yêu cầu bồi thường một khoản lớn theo hợp đồng bảo mật. Tôi cười khẩy trong lòng. Sếp hào phóng trả tiền bồi thường cho tôi. Hóa ra là muốn đào hố cho tôi nhảy vào. Nhưng vấn đề là tôi chẳng làm việc cho công ty đối thủ nào cả. Sau khi nghỉ việc, tôi được giám đốc khách hàng tiền làm phó tổng giám đốc của tập đoàn. Ngày hôm đó tôi với tư cách là đại diện khách hàng xuất hiện trong cuộc họp hợp tác. Sếp và nhiệm vi cũng đến. Trần Phàm, hôm nay cậu đại diện cho công ty Hải Linh đến à? Không ngờ cậu có thể làm ra chuyện này. Ký hợp đồng bảo mật cũng nhận tiền bồi thường, lại còn mặt mũi đi làm việc cho Hải Linh Công nghệ. Cậu không biết đó là đối thủ cạnh tranh lớn nhất của chúng ta sao? Cậu chờ đi tòa án và nhà tù đi. Tôi nhìn anh ta với ánh mắt giễu cợt. Vậy các người muốn làm gì? Sếp cười lạnh. Lão Trần, chuyện của cậu tôi cũng đã hỏi bộ phận pháp chế rồi. Nói lớn thì lớn, nói nhỏ thì nhỏ. Tôi cười. Sếp, anh nói khiến tôi rất sợ đấy. Nói lớn thì lớn là ý gì? Nói nhỏ thì nhỏ là ý gì? Ngón tay của sếp sắp chạm vào mặt tôi rồi. Đừng có cười nữa. Chuyện này lớn rồi cậu sẽ bị vào tù. Sếp, anh có phải là nhầm không? Sao anh xác định tôi đang làm việc cho Hải Linh? Không thể sai. Tôi đã điều tra rõ ràng rồi. Anh ta hừ một tiếng. Sắc mặt lại thay đổi. Nhưng tôi làm sếp của cậu bấy lâu nay, dù sao cũng có tình cảm. Cũng không muốn đối xử với cậu như vậy. Ồ vậy sếp muốn làm gì? Tôi cũng không muốn với cậu ra tòa. Tôi thấy nên giải quyết êm thấm. Cậu trả lại tiền bồi thường, rồi trả lại hoa hồng hơn 10 vạn đầu năm. Chuyện này coi như kết thúc. Tôi thật sự không nhịn được mà cười lớn. Cậu cười gì? Sếp thịt mỡ trên mặt rung rung. Tôi dừng cười. Hỏi, ai nói cho anh biết tôi đang làm việc cho Hải Linh? Chúng tôi cho người theo dõi cậu. Cậu hàng ngày đến Hải Linh, còn họp với nhân viên nghiên cứu và phát triển của họ. Trong phòng họp, cậu còn dám nói là mình không đi. Chúng tôi đã chụp ảnh, chứng cứ rõ ràng. Cậu còn có gì để nói? Làm ơn. Chứ điều tra đơn giản như vậy mà cũng không làm được. Tôi lắc đầu nhìn em rể của sếp như thằng ngốc. Sao anh không đi kiểm tra ở trung tâm bảo hiểm xã hội đi, hoặc là tìm người của Hải Linh hỏi cũng được. Trần Phàm, cậu không cần phải cãi lại. Chuyện này chúng tôi đã điều tra rõ ràng rồi. Anh ta nói lạnh lùng. Bây giờ cho dù cậu nghỉ việc ở Hải Linh cũng đã muộn. Tốt nhất cậu mau trả tiền, không thì cậu trở đi tù đi. Tôi lắc đầu không nói gì, bỏ qua họ và bước vào phòng họp. Nhưng anh ta chạy tới cửa phòng họp, hai tay giơ lên chặn cửa không cho tôi vào. Trần Phàm, bây giờ chúng tôi đang trình bày kế hoạch dự án. Cậu không được vào nghe lén. Anh nghĩ quá rồi, tôi bó tay nói. Anh ta cười hùng hổ nói. Dự án của tập đoàn này là của chúng tôi. Các người Hải Linh đừng muốn kiếm được một đồng nào. Lúc này, các đồng nghiệp trong trung tâm bán lẻ của tôi cũng đến. Người đứng đầu là người kết nối dự án. Sau lưng anh ta còn có một nhóm người chịu trách nhiệm ứng dụng dự án. Nhìn thấy anh ấy đến, sếp lập tức chào đón. Chào, anh vất vả rồi. Hôm nay còn mong anh quan tâm, giúp chúng tôi nói chuyện tốt đẹp với chủ tịch một chút. Anh ấy nhìn tôi ở cửa, chưa nói gì, khi nghe thấy Nhiệm Vĩ lại hét vào mặt tôi. Trần Phàm, con người cậu sao mà không biết thái độ, không thấy Lân Tổng đến sao? Mau cút đi, chặn cửa làm gì? Đúng vậy, chủ nhân của Hải Linh đâu? Cũng không ra quản lý nhân viên của mình. Đang làm gì vậy? Muốn lén nghe kế hoạch của đối thủ à? Lâm Tổng, các người không thể hợp tác với công ty bẩn thỉu như vậy. Các đồng nghiệp của tôi nhìn họ như thằng ngốc. Đều đang suy nghĩ hai thằng ngốc này bị sao vậy? Lâm Tổng không để ý anh ta, bước tới trước mặt tôi cười nhẹ. Đưa cho tôi một tập tài liệu. Trần Tổng, đây là báo cáo về quy trình và lịch trình của các nhà cung cấp hôm nay. Mong anh xem qua. Cái gì? Nhiệm Vĩ bước xuống khỏi cửa, ngây người nhìn tôi gật đầu cười. Bước vào phòng họp, ngồi trực tiếp vào chỗ ngồi chính giữa bàn học. Lúc này sếp đã trở nên ngây người.
đứng ở cửa miệng há hốc mồm, hoàn toàn không thể tin những gì mình đang nhìn thấy. Lâm Tổng nhíu mày, hai người mau vào đi. Đừng tốn thời gian của Trần Tổng, chúng tôi còn phải tiếp các nhà cung cấp khác. Hai người mới tỉnh thức. Người dẫn chương trình giới thiệu tôi, nói tôi là phó tổng giám đốc, người chịu trách nhiệm trung tâm bán lẻ mới. Từ nay toàn bộ nền tảng trực tuyến và hệ thống thông tin do tôi toàn quyền chịu trách nhiệm, bao gồm tiến độ nghiệm thu hệ thống thanh toán tiền vân vân, đều phải qua sự chấp thuận của tôi mới được. Tôi liếc nhìn họ, sắc mặt của sếp còn xấu hơn con lợn chết. Nhiệm Vĩ lại có vẻ mặt yếu đuối, không ngừng lau mồ hôi. Tôi không nói gì, trực tiếp đưa ra những vấn đề phát hiện trong quá trình hệ thống online trong thời gian qua, ném cho họ yêu cầu họ đưa ra phương án khắc phục. Dự án của tập đoàn này tôi đã nghiên cứu suốt 1 năm, thiết kế hệ thống nghiên cứu và phát triển tôi đều theo sát. Nhiều nỗ lực như vậy, tôi tin rằng không ai hiểu rõ hệ thống này hơn tôi. Câu hỏi của Trần Phàm đặt ra cũng rất chí lý, đi thẳng vào vấn đề cốt lõi, nhưng sếp đối mặt với những câu hỏi này, mồ hôi lạnh toát ra, không biết phải trả lời sao. Quay đầu nhìn về phía em rể. Hãy để giám đốc của chúng tôi nhận, tổng giám đốc giải thích với mọi người. Nhiệm Vĩ bị anh ta đẩy ra, cũng ấp úng nói, cho dù là chức năng hệ thống, quá trình thực thi phương thức dịch vụ, đều không thể nói ra được lý do. Nhìn thấy vẻ mặt bối rối của họ, tôi lập tức gật đầu. Vì người phụ trách dự án cũng không thể giải thích, vậy tôi khẳng định công ty của các người hiện tại không thể đảm nhiệm yêu cầu của hệ thống thông tin của tập đoàn chúng tôi. Tuần tới các người hãy suy nghĩ kỹ. Dự án của tập đoàn cựu chúng tôi làm được thì làm không được thì cút. Tôi bảo pháp vụ đưa một bản công văn đến tay anh ta. Tôi thay mặt tập đoàn thông báo cho công ty của các người, trong giai đoạn trực tuyến, chất lượng dịch vụ, thực thi hệ thống của công ty của các người đều không đạt được yêu cầu của chúng tôi. Chính thức thông báo cho các người 1 tuần để sửa chữa xong, nếu không thì ngừng mọi hợp tác. Nếu hợp tác bị hủy bỏ, công ty của các người phải chịu trách nhiệm chính, theo tinh thần hợp đồng. Tất cả các thiệt hại do công ty của các người chịu trách nhiệm. Sếp và Nhiệm Vĩ nhìn nhau, mặt đều xanh mét. Trần Phàm, cho chút mặt mũi đi, có gì nói chuyện. Đừng đẩy người ta đến đường cùng. Sếp cầu xin. Tôi không thèm để ý đến anh ta. Bảo với pháp vụ hãy mời luật sư. Tôi có một vụ việc cá nhân khác giao cho anh. Chuyện là sếp cũ của tôi muốn kiện tôi. Sau khi nghỉ việc đã xáo phạm hợp đồng bảo mật, nó muốn tôi ngồi tù. Vụ kiện này tôi giao toàn quyền cho anh. Mặt sếp đen như than, nhưng vẫn cố cười. Hiểu lầm, tất cả đều là hiểu lầm. Lão Trần, tôi đang đùa với cậu đấy. Pháp vụ hỏi tôi về tình hình, quay người nói với hai người. Anh Trần sau khi rời khỏi công ty của các người đã gia nhập tập đoàn Cự Thạch. Bộ phận của tập đoàn chúng tôi phụ trách dịch vụ thông tin. Anh ấy và công ty của các người không phải là đối thủ cạnh tranh, do đó anh ấy không xáo phạm hợp đồng bảo mật. Công ty của các người thậm chí thực tế cơ bản nhất cũng không điều tra rõ ràng, lại gửi thư luật sư để quấy rối anh Trần. Mong các người tự lo lấy mình. Đối với bất kỳ hành xáo nào có thể làm tổn hại đến quyền lợi của anh Trần, tập đoàn chúng tôi giữ quyền thực hiện hành động pháp lý. Mặt sếp lúc đỏ lúc trắng, ánh mắt hoảng hốt. Các ông nói, không biết phải trả lời sao. Tôi bảo họ lui xuống, để nhà cung cấp tiếp theo vào trình bày. Nhiệm Vĩ mặt đầy bất mãn, nói lớn tiếng, cậu rõ ràng mỗi ngày đều đến Hải Lâm làm việc, làm sao có thể là gia nhập tập đoàn Cự Thạch? Cậu cố ý chơi chúng tôi phải không? Tôi không nói gì quát lớn. Từ khi anh tiếp nhận dự án này, sản phẩm thực thi dịch vụ đều không theo kịp. Tập đoàn Cự Thạch của chúng tôi tất nhiên phải tìm thêm đối tác khác. Tôi đến Hải Lâm là để khảo sát hệ thống. Anh không điều tra mà lại cho rằng tôi ở Hải Lâm làm việc. Đây là muốn pháp vụ rảnh rỗi quá. Sếp và anh ta hai người liền há hốc mồm, nhìn tôi chằm chằm. Sau đó cùng với việc công ty cố rút đơn kiện, vụ kiện của tôi cũng không có kết quả gì. Sếp cô cũng từ sau cuộc họp lần trước đã thông qua mọi kênh để hẹn tôi đi ăn, nhưng đều bị tôi từ chối, lại đến chỗ tôi ở để chặn tôi. Không ngoài mục đích muốn tìm cơ hội để hòa giải với tôi, nhưng tôi không muốn làm kẻ ngốc. Anh ta là người như thế nào tôi còn không biết sao. Tất nhiên không thể cho họ bất kỳ cơ hội nào. 1 tuần trôi qua, họ căn bản là không thể nộp được phương án sửa chữa dự án. Tôi nhanh chóng đưa ra quyết định, bảo bộ phận thông tin ngắt kết nối hệ thống của họ và bảo pháp vụ tiến hành thủ tục pháp lý để đòi bồi thường từ họ. Tôi đã khảo sát kỹ thị trường, các nhà cung cấp thông tin khác, phát hiện bất kể sản phẩm và dịch vụ của công ty nào đều không thể phối hợp hoàn toàn với yêu cầu chiến lược của tập đoàn Cự Thạch. Do đó dưới sự ủng hộ của chủ tịch, tôi quyết định tự mình xây dựng đội ngũ, phát triển hệ thống phần mềm kinh doanh của tập đoàn Cự Thạch. Cùng với việc tập đoàn Cự Thạch chấm dứt hợp tác với công ty cũ, sếp cũ nhanh chóng rơi vào khủng hoảng kinh tế. Tôi nghe học trò Hà Bân nói bây giờ, không ít doanh nghiệp nghe nói dự án Cự Thạch bị họ phá hỏng, cũng mất niềm tin vào công ty, lần lượt đề nghị chấm dứt hợp tác. Bây giờ ông chủ thật sự là sạch sẽ. Trong tài khoản không có tiền, nhiều nhân viên kỳ cựu tiền hoa hồng cũng không phát được. Hôm nay tôi đến công ty làm việc, phát hiện cửa bị người ta chen chúc không thể vào được. Một đám người nhìn thấy tôi, lập tức hô lớn, Trần Tổng đến rồi. Xin Trần Tổng cao tay, tha cho chúng tôi một miếng cơm ăn. Một đám người cũng đồng thanh hô lớn, xin Trần Tổng cao tay, tha cho chúng tôi một miếng cơm ăn. Tôi sững sờ mới phát hiện ra, những người trước mặt này đều là đồng nghiệp cũ của tôi, bao gồm sếp và Nhiệm Vĩ. Mỗi người nhìn tôi trên mặt đều là vẻ mặt cầu xin.
Không ít nhân viên của tập đoàn Cự Thạch cũng bị dáng vẻ của họ làm cho sững sờ, lần lượt thì thầm hỏi xem rốt cuộc là xảy ra chuyện gì. Tôi nghĩ bụng đây lại là trò gì nữa đây? Chẳng lẽ là muốn đến công ty mới của tôi để bôi nhọ sao? Diệp Vĩ mặt mày nhăn nhó. Trần Tổng, trước kia là tôi có mắt không thấy Thái Sơn, phạm phải cậu. Xin cậu tha thứ cho tôi. Trần Tổng rộng lượng. Các người chấm dứt hợp tác còn đòi bồi thường từ chúng tôi. Nhưng bây giờ công ty tôi thật sự là không có tiền. Tôi cầm cố biệt thự cũng không đủ. Công ty cứ tiếp tục như vậy chỉ có thể tuyên bố phá sản. Cậu dù không thương tôi, thì cũng thương xót những đồng nghiệp đã từng sát chiến đấu cùng cậu chứ. Nhiều miệng ăn như vậy không có chỗ ăn. Mọi người đều là những người đã từng cùng nhau phấn đấu. Cậu thật sự là nhẫn tâm bỏ mặc đồng nghiệp sao? Trần Tổng, tôi vào công ty còn sớm hơn anh. Là nhìn anh lớn lên, bây giờ mẹ tôi phải phẫu thuật. Công ty không phát lương. Anh nói tôi phải làm sao đây? Trần Tổng, tôi là Lưu Ca của anh. Lần trước anh quên mang giấy vệ sinh ở nhà vệ sinh. Là tôi cho anh mượn. Anh còn nhớ không? Vợ tôi vừa mang thai đứa thứ 3. Con phải trả nợ vay mua nhà. Tôi không thể thất nghiệp được. Tôi bị họ làm cho đầu óc choáng váng. Được rồi, chơi thì chơi. Muốn tới đâu thì tới. Không biết còn tưởng tôi là một thằng ăn cháo đá bát. Hay nợ tiền công nhân xây dựng. Nhìn những người trước mặt này bị ép buộc phải phối hợp diễn kịch. Tôi trong lòng không hề có chút tội lỗi nào. Trước kia ở công ty tôi bị sếp cố ý nhắm vào. Ngoài Hà Bân, không có bất kỳ ai khác ra mặt giúp tôi nói một câu công bằng, cũng không ai an ủi tôi. Chẳng những thế, còn có mấy đồng nghiệp theo sếp và em rể họ cùng nhau bàn tán, đánh vào chỗ yếu, cố ý giành lấy tiền hoa hồng dự án của tôi. Lúc này anh cũng nói rồi, mọi người dù sao cũng là đồng nghiệp, đã từng cùng nhau phấn đấu, mọi người yên tâm, tôi nhất định là không muốn mọi người mất việc làm. Nghe tôi nói như vậy, mắt anh ta bỗng nhiên sáng lên liền gật đầu. Đúng, tôi biết mà. Trần Tổng, cậu là người trọng tình nghĩa. Đợi họ vỗ tay xong, tôi cũng gật đầu nói, đúng là tôi người này ưu điểm khác không có, chỉ là coi trọng tình nghĩa giữa đồng nghiệp. Do đó tôi quyết định, nếu bên anh thật sự là không phát được lương, lại không nỡ để họ mất việc làm, anh có thể trực tiếp giới thiệu họ đến bên tôi. Bên chúng tôi đang thiếu người. Mặt anh ta cứng đờ, mắt trợn tròn. Cậu nói gì? Tôi tiếp tục nói. Nói lớn tiếng. Có đồng nghiệp nào cảm thấy ở công ty sắp không có cơm ăn, nuôi không nổi con, chả không đổi tiền vay mua nhà, có thể ưu tiên nhảy việc đến trung tâm bán lẻ mới của tập đoàn Cự Thạch. Chúng tôi lương cơ bản ở vị trí cao hơn công ty cũ 1.000. Tỷ lệ hiệu quả cũng tăng 10%. Trung tâm bán lẻ mới của chúng tôi mới bắt đầu, không thiếu tiền chỉ thiếu nhân tài. Mặt sếp cũ lúc này còn khó coi hơn con heo chết. Nếu ánh mắt có thể giết người, anh ta đã giết tôi mấy lần rồi. Tôi nhìn thấy vẻ mặt của anh ta, lại thêm một câu. Tập đoàn Cự Thạch không làm ngành nghề liên quan đến công ty cũ. Chúng tôi làm hệ thống thông tin là để tự dùng. Sau đó, những đồng nghiệp đã ký hợp đồng bảo mật cũng có thể đến. Chiêu này của tôi giống như đá vào mặt anh ta. Những đồng nghiệp cũ đã nghe vậy, liền nói huyên thuyên. Trần Tổng, anh từng khen tôi kiểm tra rất nghiêm túc. Anh thấy tôi qua được không? Trần Tổng, tôi làm việc với anh lâu như vậy, khả năng của tôi anh biết mà. Tôi tiếp tục theo anh làm việc được không? Trần Tổng, tôi dù sao cũng là họ hàng của sếp, nhưng tôi sớm đã không vừa mắt anh ta. Cũng sớm muốn theo anh làm việc, anh thấy tôi được không? Tôi gật đầu nói, có ai muốn đến tập đoàn Cự Thạch của chúng tôi? Có thể đến quầy lễ tân đăng ký, để lại CV của các người. Tôi sẽ trả lời từng người. Nếu trung tâm bán lẻ mới của chúng tôi không có vị trí phù hợp, cũng sẽ giới thiệu đến trụ sở tập đoàn. Đồng nghiệp nghe tôi nói như vậy, lại cùng nhau đổ xô đến công ty tôi. Sếp cũ lúc này tức giận, hét lớn, các người là một đám người, không được đi. Trở về, tất cả đều trở về cho tôi. Nhưng không ai thèm để ý đến anh ta. Còn có người gửi thông tin này vào nhóm công ty. Lại có đồng nghiệp cũ khác nghe nói chuyện này, gọi taxi chạy đến đăng ký. Tôi không thèm để ý đến họ nữa, bước qua đám đông chen chúc. Tôi trở về văn phòng của mình, sắp xếp một danh sách giao cho nhân sự. Trên đó đều là những đồng nghiệp cũ có năng lực và đạo đức tốt, có thể trực tiếp tuyển dụng. Như vậy một phen, vai trụ cột của công ty cũ đã bị tôi hợp pháp đào góc tường. Đội ngũ của tôi cứ như vậy mà tình cờ được thành lập. Sếp cũ tự cho mình thông minh, không ngờ lại tự đá vào chân mình. Từ đó bộ phận nghiên cứu phát triển của công ty sụp đổ, bán hàng cũng giảm mạnh. Học trò sau khi nghỉ việc cũng đến chỗ tôi. Anh ta nói với tôi sếp cũ bây giờ đang phát điên, đã đặt ra chỉ tiêu bán hàng cao hơn cho tất cả các bộ phận, sau đó lại cắt giảm tỷ lệ hoa hồng. Những nhân viên vốn dĩ là dựa vào hoa hồng để kiếm ăn, lập tức oán trách. Tiếng kêu than khắp nơi, đây là muốn ngựa chạy, lại không muốn cho ngựa ăn cỏ. Ban đầu, những người có năng lực nhất đã sớm nhảy việc đến chỗ tôi, rồi những nhân viên còn lại có năng lực cũng bị những ý tưởng ngu ngốc của anh ta ép buộc phải đi. Cuối cùng anh ta vắt óc suy nghĩ, cũng không thể duy trì hoạt động kinh doanh của công ty, giận dữ sa thải em rể. Em rể cũng không phải là người dễ bị bắt nạt, ra khỏi công ty liền kiện anh ta, còn xúi giục vợ anh ta ly hôn với anh ta. Anh ta bị vây khốn, dòng tiền thật sự là đứt. Anh ta không chỉ cầm cố biệt thự mới mua, những bất động sản khác cũng đều cầm cố hết.
Cuối cùng bị ép buộc không còn cách nào phải bắt đầu sa thải nhân viên, hơn nữa còn là sa thải không bồi thường. Chính là trong lúc ông chủ cứ tiếp tục sa thải nhân viên, một kế toán viên của bộ phận tài chính bị sa thải, cuối cùng là không thể chịu đựng được kiện anh ta. Kèm theo đó việc anh ta trốn thuế cũng bị phơi bày. Rất nhanh công ty bị phong tỏa. Sau đó anh ta và vợ cũng ly hôn, tất cả đã tan nát trong tay anh ta.